này thì mình sẽ đưa hoa hồng, mọi người sẽ sử dụng là đưa hoa hồng xài này. Đưa hoa hồng xài mình bắt vào chóp này. Mọi người để ga hơi đạn mình đi thôi. Khi đánh xong thì mọi người sẽ dự cái lưu một chút, đốt cái lưu một chút. Mình sẽ hướng dẫn mọi người xếp khoai cho thành bánh. Thành bánh thì mọi người nên sử dụng tắc hoặc thịt lượng để mình đỡ cho vào rửa.
Bánh.